Đầu tiên là chúc mừng Thư top 2 của VNVC. Tớ cảm ơn, tớ cảm ơn. Rồi Trang muốn làm một cái bài phỏng vấn nhỏ về Thư trên blog Necessity của Trang. Thì đầu tiên Thư có thể cho Trang biết về đây là lần thi đầu tiên hay là lần thi thứ mấy của Thư rồi? Và Thư cảm giác như thế nào? Là lần đầu tiên Thư tham gia cuộc thi VNVC, cũng là cuộc thi cà phê đầu tiên luôn. À vậy luôn? Và Thư cảm thấy như thế nào? Lúc mà quyết định đi thi ý, là đúng 1 năm trước. Lúc đấy bởi vì Thư đi cái VNVC năm ngoái. Xong rồi Sam hỏi là mày có muốn đi thi à? Mày đi thi đi, thế xong mày đi thi nhá. Kiểu cái khởi đầu ấy nó hơi giống kiểu trò đùa ấy. Nhưng mà sau đấy thì đúng là cũng nghĩ nghiêm túc. Xong rồi quyết định đi thi là từ đấy. Tại vì cũng đã xác định là sẽ làm việc ở trong ngành cà phê. Nếu vậy thì cái khoảng thời gian mà thi Thư chuẩn bị cho cuộc thi là 1 năm luôn hay là chỉ vài tháng được đi thôi? Nó sẽ có một cái khoảng thời gian kiểu tầm 1 tháng từ lúc mà quyết định ok mình đi thi ấy, thì là chắc tập được độ khoảng 1 tháng lóc bóp vài ngày, thì sau đó thì chỉ có tập trung vào quest thôi cho đến tận khi mà quest khai trương rồi. Cứ là mỗi thứ một ít, là nó bị kiểu kéo dài ra. Nhưng mà cái việc định hướng trong đầu muốn thi ý, thì nó đã có Rồi. nhưng mà tay thì không được chạm vào để mà được tập quá nhiều. Để gọi là chính thức một cách nghiêm túc thật sự chuẩn bị cho cuộc thi ấy, thì tầm độ khoảng 2 tháng trước khi thi. 2 tháng. Thì lúc đấy mới gọi là thật sự luôn tập trung ấy. 2 tháng trước khi thi á, thì có cà phê nhưng cũng chưa được nhận, tại vì phải qua mấy chú Giang đã. Thế rồi nói chung đến tầm 1 tháng trước khi thi mới có cà phê ra. Vậy Thư có thể nói cho em nghe về cái loại cà phê mà Thư mang đi thi được? Thì cà phê tên là Java. Java là từ Indo. No. Colombia. Nhưng mà hạt thì mua ở Malaysia. Cà xanh á, thì có được tầm khoảng 1 tháng rưỡi. Bởi vì nó bị tắc ở hải quan. Rồi. 1 tuần. Trời. Thế là cũng đi lấy. Sau đó về đây xong rồi về Giang có giống cũ rồi. Thế xong rồi tại vì cái người farmer này người ta muốn phát triển giống đấy, thế nên là mặc dù nó kiểu old variety nhưng mà người ta vẫn muốn phát triển. Và nói chung là nó cũng khá thú vị cái cà này, nó có cái body rất là tốt. Rất là hợp với espresso. Đến cái lúc mà kiểu nó tốt nhất ý thì nó sẽ hơi kiểu winey ấy. Hơi kiểu tiếng Việt ra thì hơi kiểu sóng sánh. Nó kiểu uốn lượn ý, kiểu thế. Nên là nó có mang lại cảm giác tốt. Tại vì đi thi thì cái phần espresso của mình, cái phần tactile ấy, cái phần đấy nó sẽ nhân 4 điểm. Cái phần đấy là cái điểm cao, thế nên là mình tập trung vào cái đấy. Hơn nữa cái chủ đề mà cái bài thi của Thư ấy là cái trải nghiệm về cái hương vị cà phê của một người khách hàng đến uống cà phê. Tức là nó nhấn mạnh về cái cảm giác của khách hàng. Giống như kiểu mình đầu tiên khi mình uống cà phê ấy, thì sẽ không, rất là khó để mọi người có thể uống luôn espresso. Bao giờ mọi người cũng sẽ uống những cái gì dễ uống trước, ví dụ như đây uống có sữa thì đấy là cái mà dễ uống nhất. Và mọi người bao giờ cũng sẽ muốn uống những cái đồ uống mang tính dễ chịu. Tại người ta đến quán cà phê mà người ta cũng muốn những cái gì rất là thoải mái, rất là dễ chịu, rất là relax ấy, thì sẽ là đồ có sữa. Thế nên là tôi làm đồ có sữa trước. Sau đó thì như kiểu theo thời gian ngày qua ngày uống rất nhiều đồ có sữa rồi, bắt đầu có thể cảm nhận được hương vị cà phê rồi, bắt đầu hiểu hơn một chút về cà phê là gì rồi, bắt đầu muốn hiểu xem là bây giờ mình uống một cái đồ uống mà có hương vị cà phê đậm hơn thì nó sẽ như thế nào. Thì lúc đấy mới đi đến espresso, và lúc đấy mới có thể hiểu hơn về cách nếm espresso. Thì lúc đấy sẽ là đồ uống thứ hai thì là espresso. Sau đó thì khi mà mình đang uống espresso rồi thì mình sẽ muốn hiểu hơn về cà phê đấy, giống như kiểu khám phá những cái góc đa diện của cà phê đấy, xem nó có góc cạnh gì hay không ấy, thì nó sẽ là đồ signature. Khi mà mình kết hợp cái espresso đấy với những cái nguyên vật liệu khác, liệu có thể giống như khai thác ra được những cái góc cạnh khác của cà phê không. Thì cái Java nó rất là hỗ trợ trong cái việc thực hiện được cái sự thay đổi về mặt hương vị như thế. Tức là khi mà ví dụ khi đi với sữa chẳng hạn thì uống đúng kiểu rất là dễ chịu. Cái flavor note của tớ là salted caramel milkshake. Wow. Salted caramel là rất hấp dẫn luôn á. Salted caramel milkshake, nghĩa là uống Creamy nói chung creamy texture. Nói chung là đúng, thật sự nó phù hợp với cái chủ đề của mình. Đúng là một người khi mới đến người ta muốn uống một cái đồ dễ chịu thì đúng cái đồ này nó có thể đáp ứng cái nhu cầu đấy. Espresso thì nó có cái
Bắt đi, tốt. Đi. Tại vì mỗi vòng của Thư ấy, cái flavor của espresso nó hơi khác một chút. Và thật ra là Thư quyết định espresso, cái flavor của espresso ấy ngay trước khi đi thi, ngay trước khi mà ra sân khấu ấy, mình có vòng sơ loại có 20 phút đúng không? Đúng rồi. Và hai cái vòng còn lại thì có 40 phút ấy. Thì tất nhiên là mình sẽ biết cái đặc tính của cà phê của mình khi mình thử ở máy nhà mình rồi. Thế nhưng mà khi thực tế mình đi ra ngoài thi sử dụng máy, thực tế bây giờ mới được dùng Black Eagle đúng không? Không phải ai có Black Eagle, nhà không có điều kiện để làm Black Eagle. Thì lúc đấy mới thật sự sử dụng Black Eagle và sử dụng nước của cuộc thi. Thì lúc đấy mới có thể quyết đoán chính xác nhất là cái hương vị của cà phê là gì. Cái hương vị chính của bên tớ ấy là orange, cam, thì lúc nào cũng có cam. Nó chỉ có một cái nó hơi khác ấy. Thế nào nhỉ? Vòng sơ loại, không phải cam, vòng sơ loại grapefruit, bưởi. Vòng sơ loại là bưởi, nho khô. Vòng sơ loại là bưởi, nho khô với cả dark chocolate, sô-cô-la. Rồi tiếp đến vòng bán kết là cam, nho khô, sô-cô-la. Đến vòng chung kết là cam, mận khô, sô-cô-la. Tức là nó cũng theo là một cái citrus, một cái quả khô với lại sô-cô-la. Đúng chỉ rồi. có điều là Nó sẽ đúng rồi. Thì sẽ là xem cái tính chất lúc đấy nó là sáng hay nó là tối ấy. Và xem là có ngọt hay là không. Vì ví dụ nho khô hay mận khô ấy thì mận khô nó sẽ cảm giác tối hơn và nó có độ đậm về cái vị ngọt hơn đúng không? Đấy, ví dụ như thế. Thì về tính chất chung ấy thì nó là như vậy. Nhưng để khi mà mình quyết định dùng cái từ gì mô tả ấy, thì đến cái lúc đấy thì tớ mới quyết định như vậy. Hỏi kế tiếp là team của Thư. Thư có thể nói sơ về team của Thư không? Là có một anh tên là Edward. Anh ấy ở Malaysia. Thì anh ấy chính là cái người mà cũng hỗ trợ trong việc tìm những cái thông tin về cà phê ấy. Tại vì cà phê từ Malaysia mà. Đúng rồi. Và anh ấy cũng có đến đây nữa trong quá trình mà Thư thi để hỗ trợ. Thì có anh Edward và anh Sam là hai cái người gọi là huấn luyện viên chính trong quá trình luyện tập. Rồi thì có Team Quest, ví dụ như bé Thi này. Bé Thi này là cái người mà ngày nào, tại vì cả Sam hay Edward ấy thì đều rất là bận. Thế nên là sẽ có một thời gian mọi người đến xong kiểu đến Việt Nam được 2 ngày. Xong rồi xem Thư tập như thế nào. Rồi sẽ nhận xét kiểu A, B, C, X, Y, Z cần phải thay đổi. Rồi sau đó thì cứ tự tập thôi. Thì bé Thi là cái người mà hỗ trợ trong cái việc ngồi nhìn Thư tập ấy. Với cả Thư tập muốn có người. Tức là trước có một giờ thì cứ tập một mình thôi, cứ nhìn ra bức tường ấy. Thế nhưng đến lúc mà có người ngồi đối diện và người ta nhìn mình ấy thì là cảm giác khác rồi. Thì tập cả cái cảm giác đấy nữa, tập cả cái cảm giác mà có người nhìn mình nữa. Thậm chí còn tập cả có cảm giác có camera đi theo nữa cơ. Ở đấy kiểu ở lúc đấy cũng có một người cầm điện thoại cứ đi theo mình, làm cái gì thì làm theo cái đấy. Thế bởi vì lần đầu tiên Thư đi thi mà, thế nên là tập được càng nhiều càng tốt ấy. Rồi mọi người ở trong team Quest cũng hỗ trợ. Quest còn có một anh, hai anh trai nữa. Anh này thì là marketing, còn một anh nữa hôm nay bận không đến làm. Thì mọi người hỗ trợ trong lúc mà mang đồ. Ở mẹ Thư cũng bay vào trong Hà Nội, ở Sài Gòn. Tại Thư ở một mình ý, thế là kiểu nghĩ kiểu không một mấy cái ngày đi thi xong rồi về nhà một mình ý. Thế xong rồi thế là thôi gọi mẹ ơi mẹ vào đây với con. Thế là mẹ cũng hỗ trợ, mẹ là người hỗ trợ giặt khăn. Giặt khăn. Nghe thì là rất bình thường, nghe rất bình thường nhưng rất là quan trọng, đúng rồi. Tại vì ngày nào cũng tập muộn ấy. Thế là mẹ cũng chờ muộn để giặt khăn cho, xong rồi giặt tay. Tại vì rằng là cà phê nó dính mà cho vào máy quay nó không bung được cái bụi cà phê ra, đã phải giặt tay. Sau đó thì chuẩn bị cơm, mẹ phụ trách chuẩn bị cơm cho toàn bộ đội. Rồi kiểu tại vì bình thường mà tớ đi thi là tớ chỉ ăn cơm nhà thôi, sợ đau bụng. Đúng, chính xác. Chung là mẹ giúp Thư hoàn toàn yên tâm. Đúng rồi. Thế là đúng kiểu cũng có nhiều người hỗ trợ. Trong cái quá trình chuẩn bị cho thi như vậy á, thì Thư có gặp khó khăn gì không? Quá trình chuẩn bị thi ấy hả? Khó khăn nhất là thời gian, vất vả về thời gian, rồi rất là mệt ý. Quest thành lập nên là có nhiều những cái khó khăn của một công ty startup mới thành lập. Rồi thì có lớp học, thì tại vì Quest cũng có lớp học diễn ra như bình thường, thì tất cả những cái lớp học đấy thì vẫn là tới dịch. Rồi thì event thì vẫn phải làm. Đấy, nói chung là làm hết việc. Vẫn phải sale, nếu không có lớp học, tại vì vẫn có lớp học phải diễn ra mà, nếu không có học viên học thì cũng không được. Là vẫn phải sale, mà sale thì học viên người ta có những câu hỏi ấy, thì cũng Thư mới là người hiểu nhất để có thể giải đáp những câu hỏi đấy.
ngoài cái Thư làm cà phê ấy, trông Thư không giống một người làm barista, đúng không? Đúng rồi. Trông Thư không giống, đấy là cái mà mọi người hay nói. Thì bình thường mà mọi người cứ nói vui vui ấy, thì Thư cũng bảo đúng rồi, em không giống đâu, em là nghệ sĩ mà, tớ là nghệ sĩ piano mà. Thế là em nghệ sĩ mà, nên là trông không giống barista đâu. Đúng rồi, trông không giống, đúng rồi, tại vì kiểu mọi người nhìn barista phải hình xăm là đảm bảo em không có hình xăm là rồi này, em là sợ đau là em không xăm đâu, kiểu thế. Thế là sẽ có hai kiểu phản ứng khi mà biết là Thư đi thi. Phản ứng thứ nhất là mọi người không quan tâm, hoặc cùng lắm mọi người sẽ nhìn xem kiểu để xem người ở bên Sam thì thi sẽ như thế nào, tại vì Sam cũng rất là nổi tiếng trong ngành. Thì đây là lần đầu tiên mà Sam từ phía bên Sam mới có một ai đấy thi, thì mọi người cũng muốn xem là như thế nào. Và cái kiểu phản ứng thứ hai là không làm được gì đâu. Chắc không làm được gì đâu. Thế và bởi vì Thư đã từng gặp cái tình trạng này, gặp cái hiện tượng này rồi. Tức là người ta đến hẳn trước mặt luôn ý, mà người ta nói chuyện luôn, người ta nói với mình luôn ý, là em không giống barista đâu, em đi thi làm gì, em đi thi cho vui thôi, chứ em không phải, trông em không giống barista, trông em giống một manager, đúng là manager, nên em cứ làm manager thôi ý. Như vậy thì hơi thô lỗ. Nhưng mà kiểu cái phần việc của mình thì nó rất là rộng. Thì đôi khi mỗi người ta chỉ nhìn thấy một góc ấy. Giống như bây giờ tớ mà không kể ra thì có thể Trang lại không biết là Thư phải làm được cái gì, đúng không? Ví dụ đơn thuần nhất là mọi người nhìn thấy mình xuất hiện nhiều nhất là cứ đứng cạnh Sam để dịch. Bởi vì đấy là cái mà nó mang tính khá là kiểu expose với cộng đồng ấy. Chứ còn những cái việc đằng sau như kiểu vận hành công ty này thì công ty nào nội bộ công ty đấy thôi, chứ ai đi nói làm gì, đúng không? Đấy, thế là đôi khi người ta nhìn thấy một mặt ý, và tôi chỉ cảm thấy khó khăn nhất trong cái việc, đôi khi cũng rất là khó hiểu luôn ý, là tự nhiên mọi người lại đặt ra một cái khuôn mẫu ấy về việc barista phải trông như thế nào. Ví dụ như trông Trang cũng không giống barista, ví dụ như thế chẳng hạn, trông giống nhân viên văn phòng, rất giống, chính xác. Nhất là đeo kính, mà Thư mà bấu tóc lên thì trông cũng rất giống, có cảm giác giống với Trang, trông kiểu nhẹ nhàng, bình thản. Thư lại có chơi nhạc nữa, Thư là giáo viên dạy piano ở hay là nó sẽ có một cái cảm giác hoàn toàn khác. Nhưng mà cái việc định kiến như thế thì cũng nó là một cái rào cản đối với rất là nhiều người ấy. Thế là tự nhiên mình đi thi nhá, thế là mình đi thi lại càng phải áp lực hơn. Thật ra áp lực đã đến từ chính những cái người giúp đỡ Thư này. Bởi vì mọi người nhiệt tình quá ấy, mọi người quá nhiệt tình giúp đỡ, ấy. Ví dụ như kiểu tớ mà ở lại đến 10-11 giờ để thi, để tập ấy, là thi cũng sẽ ở lại 10-11 giờ để tập cùng tớ cho có người, cho đỡ buồn, kiểu như thế. Thế kiểu quá nhiều người giúp đỡ, nên thật ra áp lực là đến từ những cái người mà hỗ trợ cho mình ý. Không muốn phụ lòng, muốn kiểu thế, sao lại áp lực từ những cái con người như thế nữa. Họ không sai, nhưng chỉ là giống như kiểu nếu mà mình làm ấy, là một cái đấy là cái việc bình thường ấy, Thư cũng nghĩ là đấy là bình thường. Thư cũng thấy may là mình cũng được một cái vị trí ở trong cuộc thi ấy, thì nó sẽ giống như kiểu khẳng định ý, là đúng. Tức là họ phải nhìn lại, tại vì thật ra bảo họ sai thì cũng không phải, tại vì đúng là rất là nhiều người làm nghề ấy, người ta trông như thế này, nên là bao giờ người ta có xu hướng là trông cái người này, người ta làm nghề thì phải trông như thế này. Thế nhưng mà như mình cũng biết ý, ngành cà phê càng ngày càng phát triển, nên những người tiếp xúc với cà phê ấy, nó không chỉ là những cái người làm việc cà phê như một cái nghề chính, mà ví dụ giống như Trang có một công việc khác, nhưng mà Trang thích cà phê nên Trang làm. Hay mặc dù Thư vẫn làm cà phê, vẫn đứng quầy như bình thường, nhưng mà do Thư còn đóng thêm vai trò quản lý nữa, thế nên trông nó sẽ có cảm giác khác. Thì Thư nghĩ là càng ngày nó sẽ càng xuất hiện nhiều những cái người như thế này ấy, càng ngày cái hình ảnh này càng xuất hiện nhiều, thì nó giống như kiểu mình bắt đầu một cái kiểu làn sóng mới. Thư cũng mong là có thể như thế, để những ai mà có định thi thì cũng đừng sợ, nhưng mà đơn thuần là mình thích cà phê thì mình thi thôi, thì không vấn đề gì đâu. Cuộc đời tôi là của tôi thích tôi trải nghiệm thì nó là một trải nghiệm thôi. Thì thật ra càng nhiều những cái nhân tố mới như thế thì cái ngành nó mới càng ngày càng phát triển được, nó mới đa chiều được. Chứ nếu không nó cứ tập trung vào một cơ số những cái con người lúc nào cũng làm những cái việc đấy hàng ngày ấy, thì đôi khi nó lại không có sự đột phá. Đúng không? Chị rất là thích cách nhìn của Thư. Rồi, vậy thì Thư tự hào nhất về phần gì trong cái bài thuyết trình của mình? Tự hào nhất là mỗi lần đi thi là có rất là nhiều câu chuyện buồn cười. Thì cảm thấy đến cuối cùng ấy là mình đã cố gắng hết sức. Khóc không biết bao nhiêu lần, ngày nào cũng khóc, tại vì quá áp lực ấy. Thế xong rồi
kiểu sợ nhất ý là thật ra tự hào nhất là chính những cái người giúp đỡ mình ý, người ta cảm thấy tự hào về mình. Mình tự hào về những cái người support mình. Để thế là thật ra lúc mà Thư thi xong ấy, thì người đầu tiên mà Thư sẽ hỏi sẽ là Edward với Sam ấy, xem hai người đấy có cảm thấy thoải mái với cái phần thi của mình hay không. Hôm nay cô chẳng nghĩ ban giám khảo hơn, ban giám khảo xong rồi mà ban giám khảo đi vào hậu trường rồi mình không biết là người ta nghĩ gì. Thế nhưng mà những cái người mà người ta nhìn mình hàng ngày ấy, người ta hỗ trợ mình hàng ngày ấy, người ta đã bỏ công bỏ sức rất nhiều như thế thì người ta có cảm thấy là gọi là thoải mái với cái phần thi của mình hay không, có cảm thấy xứng đáng với những công sức người ta bỏ ra hay không. Đấy. Nên thực tế Thư nghĩ là nếu như mà hai kiểu Sam hay Edward mà cảm thấy không hài lòng ấy, Thư còn sợ hơn là kiểu ban giám khảo chấm điểm thấp ý. Thế là khi mình làm mà cảm thấy hai cái người rất là vui ý, xong cũng mà mày đã làm rất tốt rồi ý, thì mình còn cảm thấy kiểu hai mày nó rất cái kiểu đúng kiểu thở phào luôn ý, kiểu làm rất tốt. Thế cho dù không được giải nhất thì cũng nhất định phải làm cho người ta nhớ về mình. Và phải thật sự kiểu enjoy ấy. Phải thật sự là đến Thư cũng phải cảm thấy thật sự enjoy với cái phần của Thư ấy. Là Thư nghĩ nhất là đến cái phần chung kết ấy, là mặc dù là có quả suýt rồi cấp hết cả hồi luôn, nhưng mà Thư cũng thật sự enjoy cái phần thi của mình. Có những cái mà nó sẽ tất nhiên là không thể được 100% như mình luyện tập được rồi, nó sẽ không thể nào perfect đến mức thế. Thế nhưng mà quan trọng nhất là mình cảm thấy thực sự mình cũng tận hưởng với những cái phần thi của mình luôn á. Vậy là quá tốt. Cảm thấy thoải mái. Vậy thì ngoài những cái điều mà mình vui, mình tự hào như vậy thì Thư thấy mình còn nên cải thiện cái phần gì cho riêng cái cuộc thi VNVC không? Cải thiện nhiều lắm, cứ nhìn theo cái điểm của ban giám khảo ấy, cứ nhìn theo cái bảng điểm nhận xét của ban giám khảo là sẽ biết phải cải thiện cái gì thôi. Nhưng mà là về sensory, về technical hay là về present? Cải thiện cho cuộc thi sắp tới thì sẽ biết hơn. Thật ra là ngoài việc tớ là người đầu tiên đi thi nhá, ví dụ như rất là nhiều người ở tại Quest cũng là lần đầu tiên chuẩn bị trong cuộc thi, nên mọi người tất cả mọi người bỡ ngỡ hết. Ví dụ như Sam cũng rất bỡ ngỡ, tại vì Sam từ trước đến giờ đứng dưới vai trò là của một ban giám khảo, thì người ta nhìn cuộc thi đứng dưới vai trò ban giám khảo thôi. Nhưng bây giờ Sam cũng có phải đứng dưới vai trò là kiểu người nhà thí sinh ấy, phải support của thí sinh đi thi ấy. Nên có rất là nhiều những cái việc cũng chưa biết, ví dụ như là tới giờ trở đi lần sau đi thi là chắc chắn là biết là phải chuẩn bị cà phê sớm rồi. Bởi vì nếu không có cà phê thì không làm được cái gì hết luôn ấy. Cả cái phim bài thi của mình không xây dựng được. Đúng. Không viết được cái gì, không có thông tin cà phê sao viết được thông tin, nói chung không biết được cái gì cả. Nó sẽ như kiểu chỉ tập chay thôi. Nên là rất nhiều cái nó sẽ bị đẩy. Đấy, rồi cả việc rang cà phê như thế nào thì để chú Sam giải quyết cho phù hợp cuộc thi. Có lời khuyên nào dành cho những bạn có dự định thi VNVC những năm sau không? Là các bạn thích thì cứ đi thi thôi. Thích thì cứ đi thi thôi. Đúng rồi, Thư rất là nhiều kinh nghiệm đi thi. Thư rất là nhiều, tại vì Thư học rất là nhiều, thi rất là nhiều. Thế nên là biết được là thi thì nhiều khi mọi người nghe ngại, mọi người sợ ấy. Thế nhưng mà thi nó là một cái động lực để đẩy mình đến các giới hạn. Đôi khi mình phải tận dụng cuộc thi đấy để nó trở thành cái để mà mình để phát triển nhiều hơn ấy. Đi thi thôi, đừng sợ trông mình không giống barista thì mình sẽ không thể đi thi được. Đừng có sợ thế. Bây giờ không ai dám đến để bảo Thư là trông em không giống barista nữa rồi. Thư cứ cảm giác đôi khi tại vì bây giờ cái việc phát triển nó lên, cái việc cà phê phát triển lên càng ngày càng cao ấy, đôi khi mọi người hơi thần tượng hóa quá, cảm thấy nó là một cái gì đấy quá khó chạm đến ý, hoặc là bạn phải làm nghề 5, 6, 7, 8 năm, bạn phải rất giỏi rồi bạn mới hẵng đi thi chứ trông có vẻ như không được đâu, thôi đi thi làm gì. Thế thì nghĩ thế thì nó buồn lắm, kéo mình xuống, không có tạo cho mình bất kỳ cái động lực gì để cố gắng. Thì thế nghi tính lại thì cà phê nó làm cái rất là nhẹ nhàng và đơn giản mà. Đúng rồi. Thế là cứ phải tô vẽ cho nó quá nhiều những cái kiểu khắc nghiệt rồi những cái định kiến nhiều làm gì, khổ thân cà phê ra. Cảm ơn Thư nha, rồi chúc ơn. Thư thật là nhiều điều tốt đẹp sắp tới. Chúc Sam tiếp tục thành công. Thank you. Ok.